Là sự đến thứ nhất đầu tiên của Chúa Giêsu. 예수가 육체를 입고 오시는 것을 말해요. Dạ là nói đến cái sự kiện mà Chúa mặc lấy thân thể con người và đến trên đất này. 예. 우리가 성경은 오직 예수에 관한 얘기. Cho nên Kinh Thánh là chỉ nói về duy nhất Giêsu. 아브라함 얘기는 아브라함 얘기가 아니고 예수에 관한 얘기. Có nghĩa là Kinh Thánh kể về Abraham chứ không phải nói về Abraham mà là nói về Chúa Giêsu. 여러분에게 하나 묻겠습니다. Và tôi hỏi mọi người một câu. 구약 이스라엘 백성, 구약 백성들은 Dân Israel trong cửu 어떻게 구원을 받나요? họ được cứu như thế nào ạ? 그때 Bị thương vừa rồi. Ông Đức Tin Bị thương vừa đó. đi qua biển đỏ 40 ngày đêm không ngày nào 하나님의 말씀을 순종하여 đủ mới cái đó mới nhiều tới. 그러면 구약 백성은 어떻게 구원받으며 구약 백성은 어떻게 구원받으며 rồi 신약 백성은 어떻게 구원받으며 rồi mình xem là dân sự trong cửu được cứu như thế nào và dân sự trong tân ước được cứu như thế nào. Dân sự trong cựu ước được cứu qua phép lạ mà nhiều phép lạ lắm bộ của Đức Chúa Trời. 그래? ông giảng gì rồi? 이적으로 구약 백성은 이적으로 구원받는데요. 여러 이적으로. 다른 분들 말씀 한번 해주세요. Dạ, người khác đi ạ, người khác cho ý kiến đi ạ. Dân sự trong cửu ước mà được cứu như thế nào ạ? Dân sự trong cứu cửa ước là được cứu chính là kêu phải các bạn ngay cầu lòng của dân hay là thủy kế và cứu là làm để vượt qua Được cứu là được cứu linh hồn mà đi ạ. để vượt qua 뭐 어떤 분은 뭐 여호와 하나님 직접 구원하셨다. 어떤 분은 뭐 피로 출애굽 사건, 유언절 이런 거 얘기를 해요. 잘 이해를 하십시오. Dạ, bây giờ tôi giải thích mọi người cố gắng hiểu ha. 온 인류는 오직 예수만 구원받습니다. Toàn bộ nhân loại đều chỉ được cứu bởi Chúa Giêsu Christ. 신학교에서 신학 교수들이 이렇게 가르쳐요. Trong trường thần học á, những mấy ông mà dạy thần học, mấy ông dạy như thế này. 구약 백성들은 Dân sự trong cửa 제사와 율법을 지킴으로 구원받는다. dân sự trong họ nói rằng mấy ông trong nhà trường thần học đó nha, dân sự trong cửa được cứu là bởi của lễ và luật pháp. 그리고 신약 백성은 Còn dân sự ở tân ước 예수 그리스도를 믿고 은혜로 구원받는다 이렇게. thì được cứu bởi đức tin nơi Chúa Giêsu thông qua ân điển. 그렇다면 만약에 이게 사실이라면 Giả sử nếu cái này đúng sự thật 예수는 인류 구원자가 안 되는 거예요. thì Chúa Giêsu không thể trở thành đấng cứu thế cho nhân loại được. 예수는 인류 구원자가 안 되고 반시록 구원자밖에 안 돼요. Bởi vì sao? Bởi vì nếu mà cứu mà được cứu bởi của lễ và luật pháp á, thì Chúa Giêsu chỉ là đấng cứu thế cho một nửa nhân loại thôi, còn một nửa thì không. 근데 예수는 온 인류의 유일한 구원자임을 믿으시기 바랍니다. Nhưng mà mong rằng quý vị tin rằng Chúa Giêsu là cứu Chúa cho tất cả nhân loại. 그러니까 구약 백성들도 예수 그리스도의 십자가를 믿는. Cho nên dân sự trong cựu ước cũng đã tin vào thập tự giá của Chúa Giêsu. 그러면 구약 백성들은 예수의 십자가의 사건이 미래 사건인가요? 현재 사건인가요? 과거 사건인가요? Như vậy thì đối với dân sự trong cựu ước, sự kiện thập tự giá của Chúa Giêsu là quá khứ, hiện tại hay tương lai? Thập tự giá của Chúa Giêsu đối với dân cựu ước là quá khứ, hiện tại hay tương lai? 미래 사건입니다. Tương lai. 그러면 오늘 신약 백성들은 예수 십자가의 사건이 과거 사건인가요? 미래 Như 사건인가요? vậy đối với chúng ta
ra những người sống trong tân ước thì sự kiện thập tự giá là quá khứ, hiện tại hay tương lai? 그 Khoan còn. 그런데 이 미래 사건이고 과거 사건을 현재 사건으로 경험되게 하시는 분이 계세요. Nhưng mà có một đấng giúp cho chúng ta, giúp cho những người này là sự kiện tương lai, đúng không? Chúng ta là sự kiện quá khứ, nhưng giúp cho chúng ta kinh nghiệm cái sự kiện này ở hiện tại. 경험되게 하시는 분이 그냥 성령이세요. Và đấng giúp cho chúng ta kinh nghiệm sự kiện này ở hiện tại là Thánh Linh. 그러니까 이 영의 세계에 들어가면 Khi chúng ta đi vào trong thế giới thuộc linh 시대가 없습니다. thì chúng ta sẽ nhìn thấy được thực thể. 이 시대를 알아요? Nhưng mà ở trong thế giới thuộc linh nó không có gì. 그러니까 영의 세계는 과거도 미래도 없는 거예요. 항상 현재가 되는 Có nghĩa là ở trong thế giới thuộc linh của Đức Chúa Trời không có quá khứ, không có hiện tại, không có tương lai, không có thì quá khứ, thì hiện tại, thì tương lai gì hết. 그러니까 여러분은 영의 세계에 들어가면 아브라함의 사건이 오고 현재 사건이 되는 거예요. Dạ, cho nên khi mình vào trong thế giới thuộc linh thì những gì đã xảy ra với Abraham đó nó cũng là hiện tại. 그러니까 2000년 전에 죽은 예수가 오늘 나에게 경험되어지게 하시는 분은 누구냐? 성령이. Cho nên là đó làm cho mình có thể kinh nghiệm sự kiện Chúa Giêsu chết vì mình 2000 năm về trước, như ở hiện tại chính là Đức Thánh Linh. 왜 아멘 안 해? Sao lại Amen. 그러니까 여러분 신은 구약 모든 사람들은 전부 다 예수 그리스도를 믿을 뿐. Cho nên là tôn của tất cả nhân loại, tất cả dân sự của Chúa đều là được cứu bởi tin nơi Chúa Giêsu. 그러니까 이 세상살이에 요동하지 아니하고 끝까지 믿음을 지킬 수 있는 사람은 누구냐? 예수를 경험한 자만 끝까지 버티는. Cho nên người nào là người có thể không dao động ở trên dòng chảy thế gian mà có thể tin đến cùng, người nào đó chính là cái người kinh nghiệm Chúa Giêsu. 모두가 예수를 만났습니다. Tất cả đều có thể gặp Chúa Giêsu. 그거 다 찾아드리려면 한참 걸려요. Dạ, nhưng mà nếu như mình nói hết là nó mất thời gian lắm. 여러분, 욥의 믿음이 어디서 왔을까요? Mọi người nhìn nghĩ là gió, ông gió, đức tin của ổng là ra từ đâu? Đức tin của ông gió nó ra từ đâu? 욥의 믿음이 어디서 왔을까요? Dạ, đức tin của ông gió đến từ đâu, ra từ đâu? 여러분들, 아들이 딸이 다 죽고 Con gái con trai chết hết, 모든 재산이 다 날아가고 tài sản bay mất hết, 육체가 썩어 몸들어지는데도 thịt trên da ổng là thúi hết. 요동하지 않는 믿음이 어디서 왔어요? Ở đâu ra đức tin mà ổng không dao động? 십자가 예수에서. Đến từ Chúa Giêsu trên thập tự giá. 예, 욥은 예수를 경험한 사람. Vì gió là người kinh nghiệm Chúa Giêsu. 성경 한번 찾아볼까요? Mình tìm cái thánh ảnh. 아니, 찾아보려면 찾아보고. Yes. Đó là mọi người về mọi người tự tìm. 아, 시간은 내두고. 욥기 19장을 한번 찾아보세요. Siêu của tranh giáp đoạn 19. 욥기 19장은 어디 있어요? Giáp đoạn 19. 욥기 19장은 어디냐고요? Nó ở chỗ nào? Giáp đoạn 19 nó nằm ở chỗ nào? Chưa đâu. Có trong bài ấy. 욥기 19장은 있어요. Giáp đoạn 19 nó nằm ở trong giáp đoạn 19 đó. 네, 25절을 봅니다. Giờ mình xem câu 25. 거기 보니까 내가 알기에는 Ở trong đó nói là còn tôi biết rằng, 거기 알다라는 말이 cái chữ biết ở đây 히브리어로 야다라는 말. trong tiếng Hebrew là gia đàm, 그런데 이게 이제 경험하라는 거죠. mà cái chữ gia đa này trong tiếng Hebrew đó là biết theo thông qua kinh nghiệm. 내가 구속자를 경험했다. Có nghĩa là ông giáo ông nói gì vậy? Tôi đã kinh nghiệm đấng cứu chuộc. 내가 알기에는 나의 구속자가 살아계시니 그랬어. Ông nói gì? Còn tôi biết rằng đấng cứu chuộc tôi vẫn sống. 여러분 여기 봐요. 인류 역사에서 구속자가 몇 분이에요? Dạ quý vị ơi, đấng cứu chuộc ở đây là ai? Giêsu. 오직 예수. Duy nhất Giêsu. 그러니까 나의 구속자가 살아계시다. Cho nên ông nói là đấng cứu chuộc tôi vẫn sống.
나의 구속자를 경험했다. Tức là ông đã kinh nghiệm đến cứu chuộc ông. 예수를 경험했다. Có nghĩa là ông đã kinh nghiệm Chúa Giêsu. 아멘. Amen. 예수를 경험했다. Ông Gióp đã kinh nghiệm Chúa Giêsu. 예수를 경험한 자, Cho nên người nào kinh nghiệm Chúa Giêsu, 예수를 만난 자, người nào gặp gỡ Chúa Giêsu, 예수를 가진 자, người nào có Chúa Giêsu, 그 사람만 영원히 믿음이 유동한 자. chỉ có người đó mới có thể giữ đức tin không dao động. Amen. 그건 욥이 아브라함과 동시대 사람이에요. Dạ. Gióp biết. 욥이 아브라함과 동시대 사람이라고. Gióp là người sống cùng thời với Abraham. 그 예수를 경험했다는 거. Nhưng mà ông nói ông kinh nghiệm Chúa Giêsu. 예수를 경험했다는 거. Ông gặp gỡ Chúa Giêsu. 근데 거기 보면 예수를 경험하고 예수의 재림까지 보는 거예요. 그게 한번 성경 좀 봐요. Dạ. Nhưng mà mình cùng xem. 내가 알기에는 나의 구속자가 살아계시니 후일에 그가 땅 위에 서실 것이라. Còn tôi biết rằng đến cứu chuộc tôi vẫn sống đến lúc cuối cùng Ngài sẽ đứng trên đất. 구속자가 땅 위에 서신다는 거예요. Ông nói là đến cứu chuộc của ông sẽ đứng trên đất. 예수의 재림을 보는 거예요. Ông nhìn thấy cả cái sự đơn giản sinh của Chúa. 아멘. Amen. 그러니까 예수는 골고다 언덕, Cho nên Chúa Giêsu trên đồi Gô-gô-tha. 제일 높은 산 꼭대기 십자가가 달렸어요. Dạ, Ngài bị treo trên thập tự giá trên một ngọn đồi. 역사 속에 어디서든 볼 수 있도록 높은 곳에 달렸어요. Ngài bị treo trên một nơi cao để toàn thể nhân loại trong lịch sử đều có thể nhìn thấy. 아멘. Amen. 여러분들 요한복음 16장 Tin lành Giăng đoạn 16 4절에 보면 câu 4. 16장 4절에 보면 Tin lành Giăng đoạn 16 câu 4. 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 주신 적 아니 예수께서 말할 때 내가 뭐 기묘 진료 맞죠? Tôi có ship sai chồng. 14장 Đúng 6절 chưa? 거꾸로 Dạ xin lỗi, tôi nói ngược. Giăng đoạn 14 câu 6. 6절에 보면 Giăng đoạn 14 câu 6. 내가 뭐 기묘 진료 생명에 나를 말미암지 않고는 아버지께로 올 자고 Ta là đường đi chân lý và sự sống. Chẳng ở ta thì không ai được đến cùng cha. 아멘. Amen. 그러니까 여러분들 구원은 하나님 아버지께 나가는 것인데 Cho nên sự cứu rỗi của mình là đến với Đức Chúa Trời. 하나님 아버지께 나가는 길은 예수밖에 없다. Nhưng mà con đường để đến với Đức Chúa Trời chỉ có một là Chúa Giêsu. 구약과 신약과 동일하다. Cựu ước hay tân ước đều như vậy. 사도행전 12장 4절에 보니까 Công vụ đoạn 12. 만약 자꾸 성경들이 헷갈리는데 4절 맞지? 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없다. Vì trên trời chẳng có danh nào khác ban cho loài người để chúng ta nhờ đó mà được cứu. 아멘. Amen. 그러니까 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없다. Nói rõ hai trên trời dưới đất khắp thiên hạ cả thế giới không có một đấng nào để giúp chúng ta cứu. Amen. 아멘. Amen. 그러니까 욥의 믿음은 어디서 왔느냐? Cho nên đức tin của Gióp đến từ đâu? 십자가에서. Đến từ thập tự giá, đến từ đâu? 십자가에 있어요. Dạ, xin đạp thập tự giá. 아멘. Amen. 그러니까 여러분도 이 세상에 유동하지 않고 믿음 생활을 하려면 예수를 경험해야 돼. Cho nên quý vị muốn giữ cái đức tin không dao động, muốn được mạnh mẽ trên đất này thì mình phải kinh nghiệm Chúa Giêsu. Amen. Amen. 그러니까 여러분 예수를 경험하지 않은 사람들은 Nhưng mà những ai không kinh nghiệm Chúa Giêsu 다 날아가요. thì họ sẽ bay hết, rồi rụng hết, 합니다. rồi sẽ rụng hết. 돈에 날아가고 Họ sẽ bay theo tiền, 명예에 날아가고 bay theo danh vọng, 예 살다가 뭐가 이제 되고 hoặc là người ta lấy dao người ta kề vô cổ. 너 예수 믿을 거안 믿을 거야? Dạ, bạn tin Chúa đâu? 아니 살려주세요 안 믿을 테니까. Dạ, hai tôi đi tôi không tin nữa đâu. 근데 그게 날아가고 Nhưng mà dù có bay cổ, 예수 믿습니다. cũng vẫn nói tôi tin Chúa Giêsu. 누구나 알. Ai à? 예수 만난 사람. Chỉ những người gặp gỡ Chúa Giêsu. 아멘. Amen. 아브라함도 예수를 만났어요. Abraham cũng gặp Chúa. 예, 성경 한번 찾아봐요. Chúng ta cùng xem kinh thánh. 요한복음 8장. Giăng đoạn 8. Tin lành Giăng đoạn 8. 요한복음 8장 찾으셨어요? Tìm thấy Giăng đoạn 8 chưa? Tin lành Giăng đoạn 8. 예. 어디 보시냐면 50. 음? 56절. 56절보다 먼저 볼 때가 있는데
Chị không dạ hai chị không dạ cái này không Dạ, chúng ta xem câu 40. 40절에 보니까 지금 하나님께 들은 진리를 너희에게 말한 나의 사람이 나를 죽이려는도다. 아브라함은 이렇게 하지 아니하였느냐. Dạ, Chúa nói rằng hiện nay các ngươi tìm mưu giết ta là người lấy lẽ thật đã nghe nơi Đức Chúa Trời mà nói với các ngươi. Abraham cũng chưa hề làm điều đó. 아브라함과 예수가 만났다는 거야, 안 만났다는 거야. Như vậy có nghĩa là Abraham đã từng gặp Chúa Giêsu chưa? Manasseh. 예수님이 말씀하시는 거예요. Đây là lời Chúa Giêsu nói. 아브라함은 나한테 이렇게 안 했다. Chúa Giêsu nói là Abraham gặp ta mà chưa bao giờ làm như vậy với ta. 51절에 가보면 Rồi bây giờ mình lật qua câu 56 cũng ra đồng ta. 너희 조상 아브라함은 나의 내볼 것을 즐거워하다가 꼭 기뻐했냐고 그랬어. Cha các ngươi là Abraham đã vẫn còn nhìn thấy ngày của ta, người đã thấy bằng một cửa. 예수의 때를 보았다 그랬어. Có nghĩa là Abraham đã nhìn thấy cái ngày mà Chúa Giêsu đến trên đất. 뭘 봤을까요? Thấy là cái gì? 예수가 십자가에 죽으시고 Dạ. 부활한 걸 봤어요. Thấy rằng Abraham đã thấy rằng Chúa Giêsu đến trên đất và chết và sống lại. 아멘. Amen. 그걸 아브라함이 예수. Có nghĩa là chính Abraham cũng kinh nghiệm Chúa Giêsu. 그러니까 아브라함이 모리아 산에서 독자 이삭을 번제로 드리는 것은 Cho nên cái việc mà Abraham chấp nhận đem đi xác định 이 사건을 풀고 사는 거예요. là bởi vì ông biết được là sẽ có một sự kiện. 이해하십니까? Hiểu được không ạ? 다 예수를 본 거예요. Tất cả đều liên quan đến Chúa Giêsu. 여러분 모세는 누구를 봤을까? Quý vị, Môi-se đã gặp ai? 모세도 아브라함이 예수를 봤어. Dạ, Môi-se cũng giống Abraham nhìn Giêsu. Mình cũng xem cái thanh. Một. 히브리서 11장 Hebrew đoạn 11. 히브리서 11장에 보니까 26절에 보니까 Câu 26. 예, 24 오늘부터 볼까요? Ủa, đúng rồi. 25절 Câu 25. Mình xem từ câu 25. 도리어 하나님의 성밖에 고난받게 잠시 죄악에 남은 드림보다 더 좋아하고 Đang cùng dân Đức Chúa Trời chịu hài hiếp hơn là tạm hưởng sự vui sướng của tội lỗi. 26절에 보니까 그리스도를 위하여 받는 능력을 대구의 모든 것보다 더 큰 점을 여겼으니 상주시를 Câu 바랍니다. 26 là người coi sự sỉ nhục về Đấng Christ là quý hơn của châu báu xứ Egypto vì người ngửa trong sự an thường. 할렐루야. Amen. 모세가 고난의 길을 걸어간 것은 Cho nên cái việc mà Môi-se bước đi như vậy 그리스도를 위하여 그랬다. là vì Đấng Christ. 아멘. Amen. 한 Kinh Thánh ghi là Môi-se vì Đấng Christ. 사람은 더 볼까요? Rồi mình xem cho một người nữa. 여러분들 다윗 사람은 보시죠. David. 사도행전 2장을 한번 나봐. Dạ. Công vụ đoạn 2. Công vụ các sứ đồ đoạn 2. 사도행전 2장 찾으셨습니까? 예. 사도행전 2장 보면 30절. Câu 30. 그는 선지자라 하나님이 이미 맹세하사 그 사람 중에 한 사람을 그에 앉게 하리라 하심을 알고 Nhưng vì người đã được tiên tri và biết Đức Chúa Trời đã thề hứa với người sẽ cho một hậu tự người ngồi trên ngai mình. 31절. Câu 31. 미리 보는 것은 그리스도의 부활하심을 말하되 저가 음부에 버림이 되지 않고 육신의 썩음을 당하지 아니하시라 하더니 Thì người đã thấy trước và nói trước về sự sống lại của Đức Christ rằng Ngài chẳng bị để nơi âm phủ và xác thịt Ngài chẳng thấy sự hư nát. 그리스도의 부활과 죽음과 부활을 봤다. Và David nhìn thấy được sự chết và sự phục sinh của Đức Christ. 할렐루야. Amen. 그러니까 다윗의 신앙은 어디서 온 거야? Cho nên đức tin của David đến từ đâu? 예수에서 온 거예요. Đến từ Chúa Giêsu. 할렐루야. Amen. 그러니까 우리의 신앙은 어디서 와야 돼? Như vậy đức tin của chúng ta cũng phải đến từ đâu? 예수. Chúa Giêsu. 그러니까 여러분들 이 십자가의 예수는 온 인류의 구원자. Cho nên Chúa Giêsu trên thập tự giá là đấng cứu chuộc của toàn nhân loại. 예수만이 우리를 세상을 이기하는 능력. Và chỉ có mình Chúa Giêsu mới cho chúng ta quyền năng để chiến thắng thế gian này. 아멘. 다시 욕기로 갑니다. Chúng ta quay lại với gió. 다시 욕기 15장 가봐요. Gió đoạn 19. 예, 19장 25절에 보니까 Câu 25. 내가 알기에는 나의 구속자가 살아계시니 이
일에 그가 땅에 서실 것이라. Còn tôi biết rằng đấng cứu chuộc tôi vẫn sống đến lúc cuối cùng Ngài sẽ đứng trên đất. 26절 중요합니다. Câu 26 quan trọng. 나의 이 가족 이것이 썩음의 육체 밖에서 하나님을 보리라. Sau khi da tôi bị tan nát, bây giờ ngoài xác thịt tôi sẽ xem thấy Đức Chúa Trời. 아멘. Amen. 그러니까 신앙의 목적은 뭐냐? Cho nên mục đích của đức tin mình là gì? 육체 밖에서 Đó là ngoài xác thịt. 우리 영혼이 육체 밖에서 떠나가서 Có nghĩa là khi linh hồn của mình ra khỏi xác thịt, 하나님과 영혼이 함께 사는 것. chúng ta sẽ sống với Đức Chúa Trời vinh quang. 이 신앙의 목적. Đó chính là mục đích của đức tin. 이 신앙의 목적. Đó là mục đích của đức tin chúng ta. 그게 신앙의 목적. Đó là mục đích của đức tin. 아멘. Amen. 그러니까 요빈이 하나님을 믿는 것은 Cho nên cái việc mà dốc tin Đức Chúa 육체의 Trời 축복도 아니에요. không phải bởi vì Chúa khỏe, 건강의 축복도 không 아니에요. phải bởi vì sức khỏe, 자식 때문에도 아니에요. không phải bởi vì con cái, 오직 하나. mà bởi một điều, 육체 밖에서 đó là 내 영혼이 육체를 떠나가는 그날. ông muốn cái ngày mà linh hồn ra khỏi xác thịt đó, 육체 밖에서 ở ngoài xác thịt, 하나님과 함께 사는 것. ông sẽ được ở với Đức Chúa 그게 Trời. 신앙의 목적. Đó là mục đích của đức 그게 tin. 신앙의 목적. Đó là mục đích của đức tin. 아멘. Amen. 여러분, Quý vị ơi, 여러분은 언젠가는 이 세상을 떠나 안 떠나? đến một lúc nào đó có phải là mình sẽ rời khỏi thế gian này không? 떠나요 안 떠나요? Có rời không? 언제 떠나요? Khi nào? Chủ quyết định. 그러면 Mất sự tay. 육체가 이 세상을 떠날 때, 예, 우리 육체가 이 세상을 떠나서 우리 영혼이 육체 밖으로 나갔을 때, 여러분은 어디서 영혼을 보내시겠습니까? Vậy thì nó chết nó về với bụi đất, nó được chôn, nó được tiêu đi, thì cái linh hồn của mình nó ra khỏi thể xác này, nó đi đâu? 천국과 천국이 있는데 어디서 영혼을 보내시겠느냐 그 말입니다. Và có nghĩa là mình có thiên đàng và địa ngục đó, cái linh hồn của mình nó đi đâu? cái giường gì đó tao quên. 야, 천국 가서 살기를 원해. Tôi đi về thiên đàng, 나 지옥 가고 싶다는 사람 하나도 없어. là tôi muốn về địa ngục đó. 근데 천국은 누가 가느냐 그거를 알아야 돼. Nhưng vấn đề là mình phải biết được ai mới được vào thiên đàng. 여러분 성경 모르면 안 돼. Nên mình không biết kinh thánh là không được đâu. 아멘. Amen. 여러분 성경은 오직 예수만 말합니다. Quý vị ơi, kinh thánh là chỉ nói về Chúa Giêsu mà thôi. 아멘. Amen. 성경은 오직 예수만 말한다니까. Dạ, kinh thánh chỉ nói về Chúa Giêsu mà thôi. 예, 성경을 다시 봐요. Chúng ta quay lại với kinh thánh. 요한복음 Giăng 5장 46절 47절을 봐요. đoạn câu 46 47. 예. 모세를 찾았어요? Dạ. 모세를 믿었더니 또 나를 믿었으리니 이는 그가 내게 대하여 기록하였습니다. 그러나 그의 글도 믿지 아니하거든 어찌 내 말을 믿겠느냐 하시니라. Vì nếu các ngươi tin Môi-se cũng sẽ tin ta, bởi ấy là về ta mà người đã chép, nhưng nếu các ngươi chẳng tin những lời người chép, các ngươi khá lại tin lời ta sao? 이게 재밌는 거예요. Vui không? Hay không? 뭐가 재밌냐면 Hay chỗ nào? 모세는 예수 그리스도에 대해서 기록했어. Môi-se cũng viết về Chúa Giêsu, 그 모세는 예수 그리스도에 대해서 기록했는데 và Môi-se viết về Chúa Giêsu, 모세 글을 믿어. và Môi-se tin vào điều đó. 근데 모세가 말한 예수는 안 믿어. Người dân họ tin cái điều mà Môi-se viết nhưng lại không tin Chúa Giêsu. 이거 웃기는 얘기 아니에요? Nghe mắc cười không? 오늘도 마찬가지. Ngày hôm nay cũng như vậy. 오늘도 많은 사람들이 Nhiều người ngày hôm nay 하나님 믿는다고 하는데 họ nói họ tin Chúa, 하나님 말씀과 무관한 하나님을 nhưng mà sống không liên quan gì tới lời Chúa hết. 나는 많이는 안 돌아다녀 봤어요. Dạ, tôi là đi nhiều nơi, Chúa cho đi nhiều nơi. 예, 아마 내가 돌아다닌 나라가 한 50개 나라 되는 것 같아요. Dạ, tôi nghĩ là những cái đất nước mà tôi từng đi qua chắc tầm khoảng 50 nước rồi. 지구는 약 40바퀴에서 45바퀴 돌았어요. Dạ, tôi đi vòng trái đất chắc là tầm 40 vòng, 50 vòng gì rồi. 와우. 근데 진짜 예수 믿는 사람은 그렇게 만나본 적이 없어요. Dạ, nhưng mà tôi nói thật là những người mà tin Chúa thật mà tôi gặp không có nhiều. 여러분, Nên quý vị ơi, 확실한 것은 có một điều chắc chắn, 저와 여러분이 언젠가는 죽는다는 đó là tôi và quý vị một ngày nào đó sẽ chết. 죽으면 가는 곳이 있어요. Và chết thì mình sẽ đi đến một nơi nào đó, 천국과 지옥이. có thiên đàng và địa ngục. 여러분 지옥 가면 되겠어요, 안 되겠어요? Mình đi xuống địa ngục thì có được hay không? 너희는 뭐 지옥 가도 괜찮냐?
Dạ tôi nhìn mặt quý vị giống như là kiểu ô thích đi địa ngục cũng được không sao vậy. 아니, 다른 데는 이러거든요. 여러분 지옥 가면 되겠어요? 안 되겠어요? Dạ quý vị có muốn đi địa ngục không? 안 돼! Mà các bạn không được đâu. 근데 여기는 그냥 하면 Nhưng mà mọi người kiểu không sao. Không biết liền phải không? No. 버스 지났어요. Dạ trễ nhiều rồi. 대답할 시간 지났다니. Dạ thời gian mình nô là trễ rồi. 예, 제가 늘 하는 얘기 있어요. Dạ tôi nói điều này. 제가 올해 나이가 72이에요. Năm nay là tôi 72 tuổi. 육체적으로 힘들죠. Bây giờ thân thể là cũng mỏi mệt nhiều rồi. 여기 누가 오면 돈 준다는 사람이 있어요? 돈, Ừ. Mà ở đây có ai nói ồ mục sư tới đây giảng đi tôi trả tiền cho mục sư không? 내 돈 써가면서 와요. Toàn là tới đây tôi tốn tiền không à. 죽을 수도 있어요. Thậm chí là đi vậy chứ không biết ngã ngửa là chết rồi không biết đâu. 힘들다. Mệt lắm quý vị. 왜 그럴까? Thì tại sao tôi phải đi vậy? 여러분이 나 오라고 그랬어요? Có phải là quý vị mời tôi hay gì không? 내가 찾아온 거예요. Dạ mà tôi tự tôi tìm đến chứ quý vị. 왜 왔어요? Tại sao tôi lại phải đến đây? 천국과 지옥이 없으면 전 예수 안 믿습니다. Dạ bởi vì nếu như không có thiên đàng với địa ngục tôi cũng không cần tin Chúa. 천국과 지옥이 없으면 여기 안. Nếu mà không có thiên đàng với địa ngục thật sự tôi không đến đây đâu. 천국과 지옥이 없던 목사지라 Dạ nếu mà không có thiên đàng địa ngục tôi cũng không làm mục sư đâu. 사랑이고 Nên quý vị thân mến, 지옥 천국과 지옥이 있어. thật sự có thiên đàng và địa ngục. 여러분 성경 알아야 돼. Quý vị phải biết kinh thánh. 성경을 알아야 Phải biết kinh thánh 내가 지옥 가는 천국 가는지를 알 거 아니야. thì mình mới biết được là mình lên thiên đàng hay mình xuống địa ngục chứ. Nè. 여러분 보세요. Quý vị nhìn nào. 바리새인과 유대인들이 서기관들이 자기들이 어디 가는 줄 알아요. 어디 đó? 바리새인과 성경관들이 서기관들과 유대인들이 예. 자기들이 어디 가는 줄 알고 하나님 믿었냐고 말이에요. Dạ, những người Pharisee, những người những người thầy thông giáo và người Do Thái họ có biết là họ đi đâu mà họ tin Đức Chúa Trời không? 그들이 천국 가는 줄 알았어요. Họ tin Đức Chúa Trời và họ nghĩ là họ lên thiên đàng đó cái gì? Mấy người Pharisee á. 근데 바리새인과 유대인들이 천국 갔어요, 지옥 갔어요. Nhưng mà mọi người nghĩ như người Pharisee và những người Do Thái Juda đó họ đi đâu lên thiên đàng hay xuống địa ngục? 죽인 거. Siêu tưởng. 지옥 갔어요. Họ đi địa ngục rồi đó. 오늘도 별반 다르지 않아요. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ 많은 사람이 지옥 간다고 믿고 있지만 dạ, mình cứ tưởng là tôi đi nhà thờ tôi sẽ lên thiên đàng. 근데 다 지옥. Nhưng mà rồi đi xuống địa ngục hết. 여러분 지옥 가서 나올 수 있어? Quý vị ơi xuống địa ngục rồi mình đi ra được không? 안 나와. Không ra được. 여기 젊은 자매 하자 나가 자매 어디 갔어? Dạ các bạn nữ trẻ đi đâu mất tiêu rồi. 아니 아까 화장실 보내는 시간 있었는데 그때 안 가고 지금 가냐? 아니 화장실 가면 데리고 와. Bạn cứ kêu đi toilet là nó nãy thời gian đi toilet xong đi bây giờ đi thì kêu đi ra kêu vô kìa. 이게 여러분들 이게 전부 여러분들 정신 차려야 돼. Dạ quý vị ơi hãy tỉnh táo lên. 예수를 알아야 돼. Phải biết Chúa Giêsu. 아니 모세는 예수만 얘기해. Môi-se nói về Chúa Giêsu. 예수만 기록한 거야. Ông chỉ biết về Chúa Giêsu thôi. 예수가 왔어. Nhưng mà Chúa Giêsu đến. 그 성경은 안 돼. Họ nói họ đọc họ biết 예수를 몰라. nhưng mà họ không biết Chúa Giêsu. 성경에서 말한 예수를 몰라. Mấy người Pharisee nó nói biết Chúa Giêsu 예수를 십자가 못 박아 죽여. nhưng không biết Chúa Giêsu và đọc tên Chúa Giêsu. 그거 역사 없어요. 저도 봤잖아. Cho nên họ là những kẻ bị đùa xả lịch sử. 인류 역사는 반복돼요. Dạ, lịch sử nhân loại cứ lặp đi lặp lại. 여러분과 제가 Quý vị và tôi, 유대인과 같지는 않니 돌아봐요. dạ, mình xem lại xem mình có giống mấy người Juda đó không? 여러분 교회 다닌다고 천국 가는 거야. Quý vị không phải cứ đi nhà thờ chủ nhật rồi lên thiên đàng đâu nha. 교회 다니는 게 중요하지만 Cái việc đi nhóm rất quan trọng. 예수 바로 믿어야 돼. Nhưng mà vấn đề là phải tin Chúa Giêsu thật. 아멘. 예수 바로 믿어. Phải tin Chúa Giêsu cho đúng. 예. 이 짧은 시간에 어떻게 이 엄청난 얘기를 다 할 수 있나?
Và trong khoảng thời gian ngắn buổi này tôi không biết phải làm sao để nói về một cái chân lý quá lớn này những quý vị. 근데 여러분은 머리가 좋아서 Nhưng mà tôi tin rằng quý vị ai cũng 예, 탁월한 지혜가 있어서 và khôn ngoan dữ lắm. 짧게 얘기해도 Đây là nói ngắn. 다 알아들을 줄로 믿고 Nhưng mà tôi tin là quý vị hiểu hết. 하나님이 여러분과 저를 다시 만나게 해주셔서 기회가 있으면 좋으려니와 Và ta ước rằng Đức Chúa Trời cho tôi và quý vị có cơ hội được gặp lại nhau. 여러분과 제가 다시 만나기 그게 쉽지는 않을 거예요. Và nhưng mà tôi nghĩ không dễ đâu, không dễ để tôi và quý vị được gặp lại nhau đâu. 여러분 지옥 가면 Quý vị ơi, lỡ như mình đi địa ngục 천국 가야 돼. thì cố gắng cẩn thận đi, phải cẩn 누가복음 thận. 24장 27절을 읽어봐. Và Luca đoạn 24 câu 27. 누가복음 24장 27절. Luca đoạn 24 câu 27. 이에 모세와 및 모든 선지자의 글로 시작하여 모든 성경에 쓰는 바 자기에 관한 것을 자세히 설명하시오. Đoạn Ngài bắt đầu từ Môi-se rồi kế đến mọi lớp tiên tri mà cắt nghĩa cho hai người đó những lời chỉ về Ngài trong cả Kinh Thánh. 예수님 말씀하셨어. Chúa Giêsu phán đó là lời Chúa Giêsu phán. 모든 성경은 예수에 관한 얘기다. Kinh Thánh đây là nói về Chúa Giêsu, 예수 자신에 관한 이야기. nói về chính Chúa Giêsu. 할렐루야. Amen. 아멘. Amen. 모든 성경은 예수에 관한 얘기. Tất cả Kinh Thánh đây là nói về Chúa Giêsu. 그래서 예수를 빼놓으면 Cho nên 성경의 내용이 없어지는 거야. cho nên nếu mà bỏ Chúa Giêsu ra khỏi Kinh Thánh là coi như Kinh Thánh hết nội dung. 근데 오늘 얼마나 많은 사람이 예수는 빼놓고 설교하냐. Nhưng mà có rất là nhiều người ngày nay đứng lên giảng lời Chúa mà bỏ Chúa Giêsu ra. 여러분 예수 한 분만 가지면 다 끝나는 걸로 믿으시기 바랍니다. Và tôi mong rằng quý vị tin rằng mình chỉ cần có Chúa Giêsu là đủ. 여러분 바울 사도는 탁월한 사람이에요. Quý vị, Phaolô, sứ đồ Phaolô, ông là một người rất giỏi. 예, 가말리엘 문화생이에요. Ông là học trò của Gamaliel. 당대 최고의 학문이요. Ông là được học ở một cái mà mình ngày nay là trường đại học nổi tiếng. 여러분 국내위원회예요. Ông là một thành viên của hội đồng 국내위원회 얼마나 엄청난 권력관인지 và ông có quyền lực rất lớn thời đó. 오늘날 국회의원하고 비교가 안 되는 권력을 가지고 있는 사람. Và ông nói chung là ông có quyền rất là cao lúc đó. 여러분 당대 최고의 종교인 바리새파에 속해 있는 사람. Và ông thuộc cái dòng dõi người Pharisee mà gọi là lãnh đạo trong giới 무언가 Pharisee. 신분을 가진 사람. Thậm chí ông có quyền công dân La Mã. 그런데 예수 그리스도 만나고 나서 Khi gặp gỡ Chúa Giêsu, 이 모든 것을 배설물처럼 버리고 ông nói là tất cả những thứ này là rơm rác. 예수 한 분만 알기로 작정했다고만. Và ông quyết định rằng chỉ biết một mình Chúa Giêsu mà thôi. 예수 다 된다는 거야. Chỉ cần gặp gỡ một mình Chúa Giêsu thôi là đủ. 아멘. Amen. 여러분 예수 한 분만이면 다 돼. Quý vị ơi, chỉ cần một Chúa Giêsu là đủ rồi. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 예수보다 더 예수 왜 필요한 건 없어. Cho nên là ngoài Chúa Giêsu ra không có cần gì. 예수 있는 곳에 돈이 있어. Nơi nào có Chúa Giêsu là có tiền. 여러분들 영역이 있는 곳에 돈 따라오는 거야. Quý vị ơi, nếu quý vị đi theo cái công tác của Chúa, Chúa sẽ có tiền. Tiền sẽ đi theo mình. 예수 따라가면 Mình theo Chúa Giêsu, 돈 따라와. tiền nó theo mình. 아멘. Amen. 예. 예수 있는 곳에 돈 있어. Và nơi nào có Chúa Giêsu, nơi đó có tiền. 예수 있는 곳에 권세 있어. Quỳnh sẽ nơi nào có Chúa Giêsu, nơi đó có quyền năng. 예수 있는 곳에 다 있어. Có Chúa Giêsu là có tất cả. 예수 만나면 다 되는 거야. Và chỉ cần có Chúa Giêsu là mình có tất cả. 할렐루야. Amen. 성경이 여러분들 믿음의 사람이 오직 예수 이름 하나 가지고 살아갑니다. Nên quý vị, những người tin Chúa là những người chỉ cần có danh Giêsu là đủ sống. 저는 예수 이름 하나 가지고 예 하나님이 살게 하셔서 지금까지 살아왔어요. Và đối với tôi cũng như vậy, chỉ với một danh Giêsu thôi mà Chúa cho tôi sống được tới ngày hôm nay. 아멘. 예, 성경의 기록 목적. Mục đích viết Kinh Thánh. 하나님이 성경을 기록하신 목적을 우리가 바로 알아야 됩니다. Và chúng ta phải biết rõ cái mục đích mà Đức Chúa Trời viết ra Kinh Thánh. 성경을 기록하신 목적은 두 가지로 요약하면 Và nếu chúng ta tóm tắt lại là có hai mục đích. 예수 그리스도를 알고 믿어서 영생을 얻게 하려 합니다. Một là để chúng ta nhận biết Chúa Giêsu và tin Ngài để được sự sống đời đời. 성경 기록한 목적이 뭐라고요? Mục đích viết Kinh Thánh là gì? Đọc lại coi. 예수 그리스도를 알고 믿어서 구원을 얻게 하려 Để 합니다. nhận biết Chúa Giêsu và tin Ngài để được sự sống đời đời. 아멘. Amen. 두 번째, Mục đích thứ hai,
사람답게 살자고 했습니다. để chúng ta có thể sống đúng với tư cách là con người. 아멘. 한번 물어봅시다. Tôi hỏi quý vị nè, 누구한테 물어봐야 돼? hỏi ai ta? 목사님이세요? 네, 여기 담임 목사님이세요. 이 교회 담임 목사님? 네, 네. 내가 잘 찍었네. 내가 잘 찍었네. Tôi chọn đúng người rồi. Em nói đây là một sinh hoạt tiền mỗi tháng này, cái ông nói tôi chọn đúng người rồi. 사람답게 사는 게 어떻게 사는 게 사람답게 사는 거야? Dạ, một sư nghĩ là sống đúng với tư cách là con người, vậy là sống sao? Sống đúng là một con người. Là sống làm sao? Sống sao mới ra dáng con người? trở nên gắn với Giêsu. Giêsu diêm thảo mình sao? 네. 개는 Con chó 개답게 살아요. thì nó sẽ sống giống con chó. 소는 Con bò 소답게 살아요. thì nó phải sống cho ra dáng con bò. 사람은 Con người 사람답게 살아요. thì phải sống cho ra dáng con người. 사람답게 살아도 어떻게 사냐? Vậy thì sống cho ra dáng con người là sống làm sao? Thầy dạy mấy đứa cho 하나님의 형상대로 지으신 그 사람대로. 그 어떻게 사는 거야? Nhưng mà đúng rồi, sống theo hình ảnh định biết là tạo dựng nên là nghĩa là sống sao? yêu thương Sao nào? Biết. Khổ độ. Yêu thương phong bình phải biết Bất trước chúng 예. to luôn chứ 이게 이제 핸드폰을 사잖아요. Bây giờ mình mua cái điện thoại, 핸드폰을 사면 두 가지가 따라와요. mình mua cái điện thoại thì sẽ có hai cái đi kèm theo. 설명서가 따라오고요. Một cái hướng dẫn sử dụng, 보증서가 따라오고. một cái bảo hiểm. 그렇죠? Cái bảo hiểm bảo hành. 근데 이게 핸드폰 사가지고 설명서 읽어봐요? 안 읽어봐요? Nhưng mà khi mình mua một cái máy điện thoại mới thì đó mình có đọc cái hướng dẫn sử dụng không? đâu 이거요. 이거요? không? 그러니까 삼성이 만든 핸드폰은 삼성이 보증서하고 설명서를 줄 거예요. Dạ, ví dụ bây giờ mua cái điện thoại Samsung là công ty Samsung họ sẽ cho mình cái hướng dẫn sử dụng với lại cái giấy bảo hành. 그러면 하나님은 누가 만나? 사람은 누가 만들었어요? Nhưng mà con người mình ai tạo ra? 하나님. 예, 그래서 사람은 예, 여호와 메디인 여호와예요. Cho nên con người của mình là made in Jehovah. Biết made in Jehovah không? Made in Việt Nam nữa. 인간을 만드시고 Mình do Đức Chúa Trời Jehovah tạo dựng nên. 인간을 만드시고 인간 사용 설명서를 줬을까 안 줬을까? Vậy thì Chúa có cho mình cái giấy hướng dẫn sử dụng để mình đọc không? có 있어요. Chúa 썼어요. 성경. Đây hướng dẫn sử dụng con người đây. 그 사람은 성경대로 살아야 사람답게 살아. Vậy thì con người sống đúng với con người khi mình sống đúng theo Kinh Thánh. 근데 성경대로 살았어 안 살았어요? Nhưng mà anh đã sống đúng theo Kinh Thánh chưa? 노력하고 있어요. 노력하고 있어요. 내가 노력했냐고 물어보는 게 아니거든. Dạ tôi đã có hỏi là tôi không quan tâm đâu, tôi hỏi là có sống được như vậy chưa? 살았냐 안 살았냐고 물어보는 거. Tôi chỉ hỏi là sống hay chưa thôi. 살았습니다. 내가 이 필리핀하고 이 베트남에 뭐 당황한 게 Dạ khi mà đến Việt Nam thì tôi có một cái khá bất ngờ. 물어보면 죄가 없대. Nếu mà hỏi là họ nói không có tội. 그리고 하나님 말씀대로 살았대. Dạ nhưng mà họ vẫn mà họ nói họ sống theo lời Chúa. 근데 살고 살았다고 해야 되는데 안 살고 살았다고 그러니까 문제지. Nhưng mà vấn đề là họ nói như vậy nhưng mà họ sống được hay không được biết. 그러니까 하나님께서 성경을 기록한 목적은 뭐냐? Cho nên mục đích mà Đức Chúa Trời viết Kinh Thánh này, 예수 그리스도를 알고 thứ nhất để mình biết Chúa Giêsu, 예수를 믿어서 tin Chúa Giêsu 구원을 얻게 하려 합니다. để mình nhận sự sống đời đời. 이거는 통역하면 자녀가 통역을 잘못해서 아멘소리 가지고 안 나오는 거거든요. 그럴까요? Ông nói là nếu mà mọi người amen như vậy là do em dịch sai. Mọi người nói không amen là lỗi ông dịch. 그러니까 통역을 잘못했으니까 맞아요 이제. 죄송합니다. Lỗi ông dịch, mọi người nói không amen. Ông dịch bị quên. 예. 성경을 보십시다. Dạ, chúng ta cùng xem Kinh Thánh. 시간이 없기 때문에 Dạ, vì không có thời gian, hơi gấp. 전도서 12장 13절 14절을 다 Truyền đạo đoạn 12 câu 13 14, sách truyền đạo đoạn 12 câu 13 14.
전도서 12장 13절 14절 Truyền đạo đoạn 12 câu 13 14. 일의 결국을 다 들었으니 하나님을 경외하고 그 명령을 지킬지어다. 이것이 사람의 병문이라. Chúng ta hãy nghe lời kết của lý thuyết này, hãy kính sợ Đức Chúa Trời và giữ các điều răn Ngài, ấy là trọn phận sự của người. 그러니까 하나님을 경외하고 Cho nên là kính sợ Đức 그 Giê-hô-va, 명령을 지키는 거 làm theo điều răn Ngài, 그게 하나님. đó là làm trọn phận sự của một con người. 사람들이 돈 많고 사람밖에 사는 줄 알고 돈에다 미쳤다고. Nhưng mà có nhiều người ngày nay điên cuồng vì tiền bạc, sống vì tiền thôi, 맞아요 안 맞아요? đúng không à? 맞아요 안 맞아요? Có đúng hay không? 맞아요. 여러분 그러셨어? Ở trong phòng quý vị có không? Có ai sống điên cuồng vì tiền không? 없어요, 없대요. 디모데후서 3장 16절 17절을 Dạ, Timôthê gì đoạn 3 câu 16 17. 디모데후서 3장 16절 17절 Timôthê gì đoạn 3 câu 16 17. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육에 유익하니 이는 하나님의 사람으로 온전케 하며 모든 선한 일을 행하게 온전케 하려 함이니라. Cả Kinh Thánh đây là bởi Đức Chúa Trời soi dẫn, có ích cho sự dạy dỗ, bẻ trách, sửa trị, dạy người trong sự công bình, hầu cho người thuộc về Đức Chúa Trời được trọn vẹn và sẵn sàng để làm mọi việc lành. 그러니까 사람답게 사는 게 뭐냐? Cho nên làm sao để con người sống cho đúng là con người 똑대로 sống theo Kinh Thánh. 이게 하나님이 인간을 만드시고 인간 이대로 살아야 된다고 매뉴얼을 주신 거예요. Đây là cái sách hướng dẫn sử dụng mà khi Đức Chúa Trời tạo nên con người Ngài ban cho để chúng ta biết cách sống cho đúng. 성경대로 살면 Nếu sống theo đúng Kinh Thánh, 하나님이 나타나시고 Đức Chúa Trời sẽ xuất hiện, 복이 임하고 phước hạnh sẽ ban xuống 천국의 문 열리고 và mở cửa thiên đàng sẽ mở. 영생이 이르게 돼요. Sự sống đời đời sẽ đến. 아멘. Amen. 이 하나님 말씀대로 살지 아니하면 Nhưng nếu như mình không sống theo lời Đức Chúa Trời 이게 불법. thì đó là mình phạm pháp, 멸망으로 가. mình sẽ dẫn đến sự diệt vong. 아멘. 나는 오늘 여기에 참석한 모든 분들이 Tôi ao ước rằng tất cả quý vị ở đây 성경을 읽고 đọc Kinh Thánh, 예수를 만나서 gặp gỡ Chúa Giêsu, 영원한 생명을 얻고 nhận được sự sống đời đời 영생을 드리는 và đến đạt đến sự sống đời đời. 그 사람이 다 되기를 주님의 Trở thành những 이름으로 người phước hạnh trong danh Chúa Giêsu Christ, chúc phước cho quý vị. 지금 이 시간 두 손 높이 들고 Giờ này chúng ta đưa cao hai tay lên, 주님 세 번 부르짖고 chúng ta sẽ kêu Chúa ơi 3 lần 하나님 말씀대로 살아서 và nói với Chúa rằng 영원한 영생에 이르게 해주세요. con sẽ sống theo lời Chúa. 하나님 말씀대로 살지 못한 죄를 용서해 주시고 Tha thứ cho con vì không sống, 성령도 충만하게 해주세요. cho con đầy dạy Đức Thánh Linh, 영생에 이르게 해주세요. cho con đạt được sự sống đời đời. 하나님 앞에 간절히 기도합니다. Hãy cầu nguyện trước mặt Chúa. 주여 세움을 주고 기도합니다. Chúa ơi 3 lần. 할렐루야. Thần của Ngài để con sống đúng một cách là con người, để con nhận biết Chúa Giêsu, để con nhận được sự sống đời đời. Để cho chúng ta tha thứ những con chuyện còn nhân qua con sống là đúng lời Chúa. Con nghĩ là con được thiện từ Chúa, con chưa đã lừa Ngài, con chưa sống theo lời của Ngài. 주님의 Cho con tha thứ tội lỗi cho 우리의 남은 세계가 되게 하여 주시오. để con con thấy là con hành có lời của Ngài. Con chịu là con của Ngài. 하나님의 복을 받고 영생을 누리며 하나님의 이끄는 주시옵소서. 아버지의 대한 아버지 시간 주님이 역사하시고 하나님의 홀로 영광을 받아 주시옵소서. Bày tỏ chân sự Ngài. 하나님 아버지 감사드립니다. Lạy Cha Đức Chúa Trời, con cảm ơn Ngài. 주님만이 홀로 영광을 받으시옵소서.
Chỉ một mình Ngài xứng đáng nhận được sự 이곳에 kính. 모인 모든 분들을 축복해 주시어서 Xin ban phước trên hết thảy quý vị có mặt ở đây. 말씀 안에서 복을 누리게 하옵소서. Họ hưởng phước trong lời của Ngài. 하나님 말씀대로 살지 못하게 하며 Xin chúng con thời gian qua không sống theo lời Chúa. 말씀 밖에 벗어났음에도 불구하고 Chúng con vượt ra khỏi lời của Ngài. 하늘나라 갈 곳으로 착각하게 만드는 Nhưng chúng con vẫn tưởng là chúng con cũng phải thiên đàng. 모든 사단 미시나 Có những tà linh mắt quỷ đã khiến chúng con nghĩ như vậy. 아들의 예수 이름으로 Đi trong danh Chúa Jesus Christ người Nazareth ta đã lệnh. 지금 아멘하는 자들에게서 떠나가. Chúng bay phải lui ra khỏi những người amen thì giờ này. 하나님 감사합니다. Lạy Chúa Trời, con cảm ơn Ngài. 이 땅에서 다시 만나지 못할지라도 Con không biết là con còn gặp lại 천국에서 만나게 하옵소서. ở đây hay không, nhưng xin cho chúng con gặp nhau trên thiên đàng. 예수님 이름으로 Con 기도하옵나이다. cầu nguyện trong danh Chúa Jesus Christ.